Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với Rung động cầu vồng Rainbow Vibration. Mình là Thủy, founder của Rung động cầu vồng Rainbow Vibration. Hôm nay Thủy xin mời mọi người cùng với Thủy khám phá một trong những nơi được đánh giá là thần bí, kỳ bí nhất ở trên thế giới này. Đó là núi Kailash. Núi Kailash là một ngọn núi thiêng tại Tây Tạng, thuộc dãy núi Himalaya. Nói về tính thiêng, nói về tâm linh, nói về những điều bí ẩn thì có lẽ mọi người cũng đã không xa lạ với lại Tây Tạng rồi. Nơi đây là nơi đã sản sinh ra pháp môn tu học Mật tông Kim Cương Thừa, và Thủy cũng là một hành giả của Mật tông Kim Cương Thừa. Trong quá trình tu học, Thủy có nhận được một số thông tin, một số thông điệp, có những cái cảm ứng khác nhau về những cái nơi linh thiêng, và Kailash chính là một trong những nơi như thế này. Ok, sẵn tiện đây khi nói về Himalaya thì cho Thủy một phút quảng cáo. Đó là Thủy có đá Himalayan. Vâng, đá này Thủy nhập trực tiếp từ Nepal về, mang trực tiếp từ Nepal về, và những viên đá này có cái nguồn năng lượng rất cao, rất tuyệt vời trong cái quá trình mà hỗ trợ mình trong việc thanh tẩy nè, chuyển hóa năng lượng nè, tăng tần số rung động năng lượng nè, và giúp mình cân bằng năng lượng luân xa. Vâng, đặc biệt là đối với những hành giả tu học thì việc này rất là có ích ở trong quá trình tu học, chuyển hóa bản thân. Vì vậy ai mà có nhu cầu về đá Himalayan và muốn kết nối thử với Himalayan để mà cảm nhận cái nguồn năng lượng tuyệt vời từ Himalayan thì có thể liên hệ với Thủy qua fanpage Rung động cầu vồng Rainbow Vibration nhé. Ok, bây giờ chúng ta sẽ vào cái chủ đề núi Kailash ngày hôm nay. Có 3 nhân duyên để Thủy nói về núi Kailash. Cái nhân duyên thứ nhất là vào ngày 14 tháng 10 vừa rồi trái đất có hiện tượng nhật thực vành khuyên. Thì trong một video clip chia sẻ trên mạng có đề cập đến đường đi của mặt trăng khi mà quay xung quanh mặt trời vào cái thời điểm xảy ra nhật thực thì cái đường đi của mặt trăng này sẽ đi qua 2 luân xa, đó là luân xa 1 và luân xa 2. Đến lúc đó thì mình mới nhận ra ok, vậy là trái đất cũng có luân xa. Ok, mà nếu mà đi qua luân xa 1 và luân xa 2 như vậy thì phải chăng Kundalini, hỏa xà của trái đất sẽ được đánh thức chăng? Ok, vậy thì khi mà hỏa xà được đánh thức như vậy chắc chắn sẽ đi qua những luân xa 3, 4, 5, 6, và nếu may mắn thì sẽ kích hoạt đến luân xa thứ 7, đó là luân xa vương miện. Vậy thì luân xa thứ 7 đó, luân xa vương miện đó là địa điểm nào ở trên trái đất này? Ok, thì ngày hôm nay vì một cơ duyên làm mà mình cũng biết được rằng Kailash chính là vị trí của luân xa thứ 7 của trái đất này. Đây là nhân duyên thứ nhất. Và cái nhân duyên thứ hai là vào ngày 20 tháng 10 vừa rồi trên mạng có lan truyền một hình ảnh rất đẹp, có hình mà vầng mây ngũ sắc, một cái hình thù khá là đặc biệt, nằm ở trên đỉnh núi Himalaya. Thì qua một cái thông tin
của một người bạn tại Nepal cung cấp á, thì khu vực mà xảy ra hiện tượng này chính là núi Kailash. Đã có rất là nhiều lời bàn tán, rất là nhiều thông tin khi mà xuất hiện cái hình ảnh đặc biệt như thế này. Đó thì đỉnh núi Kailash là đã chứa quá nhiều cái thông tin bí mật rồi, mà đến bây giờ lại xuất hiện thêm những cái hình ảnh, những tạm gọi là linh ảnh như thế này á, thì lại càng đẩy thêm cái sự tò mò từ các nhà thám hiểm và các nhà khoa học á, mà những người này vẫn còn đang dày công nghiên cứu ngọn núi này mà chưa có được một cái lời giải đáp, một cái đáp án gọi là phù hợp, hợp lý. Nhân duyên thứ ba là trong cái quá trình mà tu học về mật tông Kim Cương Thừa thì tôi có tìm hiểu về vị nữ thần Parvati. Parvati là một vị nữ thần của Ấn Độ giáo, người là mẹ của thần voi Ganesh hay Ganesha, và là vị phối ngẫu thứ hai của thần Shiva. Thì theo tương truyền nữ thần Parvati được sinh ra là con của thần Himavat, vị chúa tể cai quản núi non và là hiện thân của thần núi Himalayas. Nơi ngự trị của Parvati chính là núi Kailash, và núi Kailash này không chỉ là nơi cư ngụ của nữ thần Parvati, của thần voi Ganesha, của thần Shiva, mà còn là nơi cư ngụ của rất nhiều vị thần khác. Đó thì qua ba cái nhân duyên lớn như thế này thì không còn chần chờ gì nữa mà Thủy quyết định làm một cái video để khám phá núi Kailash. Luân xa của trái đất là gì? Nếu là một người quan tâm đến đời sống tâm linh, hẳn là bạn đã nghe qua về các địa điểm linh thiêng trên thế giới. Đó là những địa điểm huyền bí mà rất nhiều người đến hành hương hàng năm. Một số nơi có mối liên hệ mật thiết với các tôn giáo, một số khác thì không. Nhưng có một điểm chung là chúng đều thu hút con người tìm đến. Nhiều người đã đặt ra câu hỏi vì sao những địa điểm này lại có sức mạnh vẫy gọi chúng ta đến như vậy? Phải chăng những nơi này tồn tại một nguồn năng lượng bí ẩn không thể lý giải? Trước khi đưa ra câu trả lời, hãy cùng ôn lại một chút kiến thức về luân xa. Luân xa hay còn gọi là các trung tâm năng lượng kinh mạch trong cơ thể con người, bắt đầu từ đáy cột sống, luân xa gốc, lên đến đỉnh đầu, luân xa vương miện hay luân xa bách hội. Những trung tâm này kết nối với sức khỏe, tinh thần, cảm xúc, thể chất và năng lực tâm linh của chúng ta. Khi các trung tâm này gặp vấn đề hoặc bị tắc nghẽn sẽ dẫn đến những rối loạn trong cuộc sống và kéo theo bệnh tật. Người ta cho rằng trên thế giới cũng có những trung tâm năng lượng tương tự với cơ thể người mà người xưa đã khám phá và rất thông thạo với chúng, đến mức họ đã dựng nên những công trình vĩ đại ở một số địa điểm. Những công trình này không chỉ để đánh dấu mà còn đóng vai trò như là bộ khuếch đại nguồn năng lượng ở những nơi đó, được người xưa chọn làm nơi để thực hành các hoạt động tâm linh, nghi lễ tôn giáo, tu luyện. Những địa điểm này kết nối với nhau và tạo ra một mạng lưới năng lượng tâm linh gọi là đường lây. Ở Trung Quốc còn được gọi với cái tên là long mạch, là những đường năng lượng vô hình trải dài trên toàn cầu và kết nối các địa điểm lịch sử và linh thiêng với nhau. Mạng lưới đường lây chịu trách nhiệm truyền các tần số rung động trên khắp thế giới, tương tự như trường điện từ hay hệ thống tuần hoàn trong cơ thể chúng ta. Vậy, 7 trung tâm luân xa của trái đất nằm ở đâu? Vị trí 7 luân xa của trái đất. Luân xa gốc Root Chakra được tìm thấy tại Mount Shasta ở California, Hoa Kỳ, kết nối chúng ta với sức mạnh bên trong và cảm giác ổn định. Luân xa thiêng liêng Sacral Chakra được tìm thấy ở hồ Titicaca ở biên giới Bolivia, Peru, trung tâm của tình dục, nhục dục, điều hòa cảm xúc và sáng tạo. Luân xa đám rối Thái Dương Solar Plexus Chakra được tìm thấy tại Ayeyar Rock, được gọi là Uluru và Ogas Katatuta ở Úc. Nơi đây kết nối chúng ta với năng lượng sống, ý thức về mục đích và sức mạnh bên trong. Luân xa tim Heart Chakra được tìm thấy ở cả Glastonbury Tor và Stonehenge ở miền Nam nước Anh, trung tâm của tình yêu, lòng trắc ẩn, sự chữa lành và sự tha thứ. Luân xa cổ họng Throat
Chakra, được tìm thấy ở cả kim tự tháp Giza và núi Olive ở Ai Cập, là trung tâm của sự giao tiếp, tìm kiếm sự thật và thể hiện cá nhân. Luân xa con mắt thứ ba, Third Eye Chakra, không có địa điểm cố định, được cho là hiện đang nằm ở cả Glastonbury và Shaftesbury ở Anh. Luân xa này là trụ sở của trí thông minh, khả năng tâm linh và cảm giác trực giác của chúng ta. Luân xa vương miện, Crown Chakra, tìm thấy ở núi Kailash ở Tây Tạng. Nơi đây kết nối chúng ta với những cấp độ trí tuệ cao nhất và định hình cách chúng ta hiểu về vũ trụ và lý giải sự hướng dẫn của các bậc thần thánh. Vậy thì bây giờ chúng ta hãy cùng nhau khám phá vị trí luân xa thứ 7 của trái đất, núi Kailash. Núi Kailash là ngọn núi đầu tiên trong 4 ngọn núi thánh ở Tây Tạng, và đây cũng là ngọn núi thánh chung của 4 nền tôn giáo gồm đạo Bon, hay còn gọi là Bôn giáo, tôn giáo bản địa của người Tây Tạng, Ấn Độ giáo, Kỳ Na giáo và Phật giáo. Đỉnh của nó được ví như nấc thang lên thiên đường. Núi Kailash còn được gọi là kho báu của tuyết trong tiếng Tây Tạng, và nó có nghĩa là pha lê trong tiếng Phạn cổ, cùng với núi tuyết Meli, núi Animegin và núi Gadochewa. Chúng được gọi là 4 ngọn núi linh thiêng của Phật giáo Tây Tạng. Kailash là ngọn núi linh thiêng của nhiều tôn giáo, nơi sinh ra nhiều dòng sông. Những tôn giáo coi Kailash là ngọn núi thiêng đều tin rằng những vị thần trong tôn giáo của họ đang ở đây, nên ngọn núi này còn được mệnh danh là vua của những ngọn núi linh thiêng. Núi Kailash này nằm ở quận Pulan, cách thủ phủ Lhasa của Tây Tạng hơn 1.000 km về hướng Tây, trông giống như một kim tự tháp và được bao phủ bởi ánh sáng quanh năm. Dãy núi này là một phần của dãy Himalaya. Kailash nằm gần biên giới Ấn Độ và Tây Tạng, có 2 hồ nước gần núi. Ngọn núi linh thiêng này từ xa xưa đã là nơi mà những người hành hương và thám hiểm mong muốn đến được, nhưng vẫn chưa có ai leo lên được đến đỉnh núi. Trong Ấn Độ giáo, núi Kailash được coi là nơi ở của thần Shiva. Phật giáo lại cho rằng Đức Phật đã từng sống ở đây. Thực tế, núi Kailash là một ngọn núi đá cuội kết màu đỏ đẹp tráng lệ, sừng sững giữa những dãy núi bao quanh. Không chỉ vậy, nhiều sự kiện bí ẩn khác nhau thường xuyên xảy ra trên ngọn núi này. Thậm chí có người còn nói rằng núi Kailash có thể là trung tâm của trái đất. Đáng chú ý nhất là những con số bí ẩn liên quan đến núi Kailash. Những con số này có mối liên hệ đáng ngạc nhiên với di tích của các nền văn minh cổ đại như kim tự tháp, Stonehenge. Thậm chí có người cho rằng những con số này ám chỉ núi Kailash có sức mạnh bóp méo thời gian và không gian. Điều này có thực sự đúng không, hay chỉ là trùng hợp ngẫu nhiên? Theo các nhà địa lý, độ cao của núi Kailash sẽ thay đổi theo từng năm, nhưng trung bình là 6.666 m, vâng, 4 con số 6. Khoảng cách từ Stonehenge, một cái địa điểm là luân xa thứ 5 của trái đất mà ta đã đề cập đến ở bên trên, đến núi Kailash là 6.666 km. Tuy nhiên, Kailash cũng cách Bắc Cực với khoảng cách tương tự 6.666 km. Đồng thời, khoảng cách từ Kailash đến Nam Cực chính xác gấp đôi khoảng cách này, 13.332 km. Đây cũng có thể chỉ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên, nhưng những gì xảy ra tiếp theo có thể không phải là ngẫu nhiên nữa rồi. Trên thế giới có 2 kim tự tháp nổi tiếng là kim tự tháp Mexico và kim tự tháp Khufu. Điều khó hiểu là khoảng cách giữa kim tự tháp Mexico và kim tự tháp Khufu chính xác gấp 3 lần khoảng cách từ kim tự tháp Khufu đến Kailash. Khoảng cách từ Kailash đến đảo Phục Sinh chính xác gấp 3 lần chiều dài của Stonehenge. Sau khi quan sát và suy đoán, một số người cho rằng đỉnh núi Kailash thực chất là một kim tự tháp. Họ tin rằng đây là những gì còn sót lại của các nền văn minh cổ đại. Vậy, núi Kailash có thực sự là trung tâm của trái đất? Liệu nó có sức mạnh bóp méo thời gian và không gian thật sự hay không?
Tuy nhiên, sức mạnh bí ẩn của núi Kailash còn nhiều hơn thế nữa. Cũng có những tin đồn về linh thú và thế giới bên trong trái đất tại nơi đây. Người ta nói rằng có một sinh vật bí ẩn tên là Quemo sống ở khu vực núi Kailash. Tuy nhiên, rất ít thông tin chính xác về Quemo được biết đến và những truyền thuyết về nó chỉ được lưu truyền trong khu vực xung quanh mà thôi. Ngoài ra, một vị cao tăng Tây Tạng đã chỉ ra rõ ràng trong tác phẩm của mình rằng lối vào thế giới bên trong trái đất nằm ở núi Kailash, và một Shambhala văn minh cao cấp khác cũng được cất giấu ở đây. Shambhala là một vùng đất được nhắc đến rất nhiều trong các văn tự cổ xưa, trong các văn bản tiếng Phạn, có nghĩa là nơi bình yên. Bí mật của núi Kailash theo tín ngưỡng Phật giáo. Trong hàng ngàn năm, hàng triệu người đã đi hành hương Kailash. Tuy nhiên, chưa có một người nào leo lên được đỉnh ngọn núi. Mặc dù Kailash không phải là một ngọn núi cao, có một truyền thuyết kể rằng người duy nhất cố gắng leo lên đỉnh núi mà trọn vẹn chính là Đức Milarepa, một nhà sư Phật giáo. Nhiều người cho rằng việc leo núi này sẽ gây phản cảm với thần linh. Khi bạn nhìn từ phía nam của sườn núi, bạn có thể thấy ngọn núi có biểu tượng ôm. Trên đó có một tảng băng khổng lồ tạo thành biểu tượng đó, và những khối đá nằm ngang nhìn từ trên cao xuống càng làm cho biểu tượng trở nên nổi bật hơn. Hình dáng kỳ diệu của nó lại chính là biểu tượng của Phật giáo Mandala, nghĩa là vũ trụ thu nhỏ, cũng có nghĩa là hội tụ phúc đức và trí huệ. Thân núi phía nam có tầng tầng đá phẳng tạo thành bậc thang có thể thông đến thiên đình. Theo truyền thuyết Phật giáo, đây là nơi có thể tìm thấy thành phố của các vị thần, là một thánh địa lưu giữ kho tàng tri thức huyền bí của cổ nhân, hay còn được gọi là núi Tu Di. Truyền rằng Đức Phật và 500 vị A-la-hán đã bay từ Bồ Đề Đạo Tràng, Ấn Độ đến núi Kailash. Sau đó, Đức Phật ngồi trên tảng đá ở phía trước ngọn núi Kailash và giảng dạy giáo lý cho các vị thần Naga đang cư ngụ tại hồ Đức Thiên Manasarova và hồ Quỷ Lanka. Núi Kailash cũng là thành thiên đế của người Somachi, những người tu tập giác ngộ tự biến mình thành đá. Vùng linh địa này được bao quanh bởi 4 quả núi của 4 vị Phật và kim cang trong ngũ trí Như Lai, các hang động của tổ sư Milarepa, đạo tràng của tổ sư Liên Hoa Xanh và hang động của Bồ Tát Quán Âm. Theo giáo lý Phật giáo Tây Tạng, Shambhala là cõi tịnh độ và an nhiên của Phật tử chúng sanh, là một vương quốc huyền thoại nơi con người mở rộng trái tim hướng thiện và trí sáng tạo, tìm kiếm tâm linh nhằm soi sáng bước đường tương lai. Trong suốt hàng thế kỷ qua, các vị lạc ma Tây Tạng đã và đang tìm kiếm vị trí thực sự của Shambhala, song họ đã ra đi mà chưa một lần trở lại. Có thể họ đã tìm thấy miền đất bí ẩn này và ở lại đó, cũng có thể họ đã bỏ mạng trong hành trình tìm kiếm ấy. Cuối cùng vẫn chưa có một ai tuyên bố đã tìm thấy chốn thần bí này. Kailash bí ẩn là vậy, nhưng lại là thách thức rất được khát khao bởi các nhà thám hiểm hàng đầu thế giới. Tuy nhiên, sau bao lần quyết tâm chinh phục, liệu họ có được phép nhìn thấy thần hay không? Không người phàm nào được phép bước lên đỉnh núi Kailash. Giữa những đám mây là nơi ở của các vị thần. Người nào dám lên đỉnh núi thánh và nhìn thấy các vị thần đều sẽ chết. Lời cảnh báo này hầu như có trong tất cả các văn tự cổ đại của Tây Tạng. Tuy nhiên, vào những thập kỷ gần đây, có không ít những kẻ phớt lờ cảnh báo này mà tiến lên ngọn núi, liều lĩnh cố gắng chinh phục một trong những đỉnh núi bí ẩn nhất thế giới. Có vẻ khó tin, nhưng những người leo núi đều phải đối mặt với sự thay đổi thời tiết một cách đột ngột, các trở ngại gần như không thể vượt qua, những trải nghiệm kỳ lạ, tất cả những hiện tượng không thể giải thích được này đều khiến họ phải quay đầu. Đầu thế kỷ thứ 20, một nhà thám hiểm người Anh đã đến núi Kailash. Nghe người địa phương nói ở gần đó có khu vực ma quỷ hơn 300 năm không ai đến. Thế là bệnh nghề nghiệp của nhà thám hiểm nổi lên. Tâm tò mò trỗi dậy, thúc giục người Tạng mau chóng dẫn ông đi xem.
Trong khu vực toan cát vàng, nhà thám hiểm nọ trông thấy một núi đất cao sừng sững. Trên đỉnh núi đất là tàn tích của những cung điện và chùa chiền sừng sững cô độc. Trong gió rét lạnh phát ra những tiếng kêu kỳ quái khiến người ta kinh sợ. Người Tạng còn nói với ông rằng ở dốc núi còn có một số hang, bên trong chất đầy xác khô. Điều này càng kích thích khiến nhà thám hiểm liền tiến vào bên trong những chiếc hang đó, tìm được những tư liệu đầu tiên, một nền văn minh đã biến khỏi tầm mắt của con người hơn 350 năm lại hiển hiện ra trước mắt thế nhân. Sau này, các nhà khảo cổ học đã tìm thấy những ghi chép văn tự mà một giáo sĩ truyền giáo người Bồ Đào Nha đã để lại trong hang. Những ghi chép này nói về một bí ẩn cho đến ngày nay vẫn không thể nào giải đáp nổi. Đó là ở dưới chân núi Kailash đã từng có một vương quốc cổ cách, có 10 vạn dân cư. Nhưng vương quốc này cùng với cư dân của nó đột nhiên bị bốc hơi chỉ trong một đêm. Từ đó bắt vô âm tín và trong lịch sử không có ghi chép nào nữa về họ. Thế nhưng có hai thuyết được đặt ra về sự biến mất của vương quốc này. Một là họ đã bị vương quốc Ladakh ở phía Tây tiêu diệt. Một thuyết khác là họ bị thiên tai hủy diệt. Tuy nhiên cũng có nhiều học giả cho rằng chiến tranh thảm sát không đủ xóa sạch nền văn minh cổ cách. Hơn nữa, từ những di chỉ cổ cách còn lại đến ngày nay, trông cũng không giống như bị thiên tai hủy diệt trong chớp mắt. Theo nhiều suy đoán, có khả năng việc biến mất của vương quốc cổ cách có liên quan đến việc mạo phạm ngọn núi thần. Vào những năm 20 của thế kỷ trước, nhà leo núi người Anh Hugh Roederle và đại tá Wilson đã thực hiện chuyến thám hiểm đầu tiên lên núi Kailash. Mỗi người đi một đường khác nhau, tuy nhiên chuyến thám hiểm của hai người vẫn thất bại ở cả hai hướng đi. Vài năm sau đó, Herbert Tichy, một nhà địa chất người Úc, xin phép leo lên ngọn núi. Người ta cho rằng ông sẽ bị từ chối. Họ nói rằng chỉ người nào hoàn toàn thuần tinh mới có thể leo lên đỉnh núi Kailash, và người như vậy thì không tồn tại trên trái đất này. Với các vách núi dựng đứng như pha lê thì chỉ có thể bay mới lên được đỉnh núi. Năm 1980, chính phủ Trung Quốc đã cho Reinhold Andreas Messner, người được xem là nhà leo núi vĩ đại nhất hiện nay, cơ hội chinh phục đỉnh Kailash. Không rõ lý do gì, nhưng Messner đã từ bỏ ý định này vào phút chót. Ông nói rằng nếu chúng ta chinh phục ngọn núi này thì có nghĩa là chinh phục thứ quan trọng nhất trong tâm linh nhân loại. Theo ông thì việc này không là sáng suốt nên ông đã không làm. Cũng trong những năm 80, một nhóm du khách người Mỹ đã mạo hiểm leo lên ngọn núi chưa từng bị chinh phục này. Toàn đội không chuẩn bị về thể chất và trang bị kém nên kế hoạch của họ đã không thành công. Theo lời kể của cư dân địa phương, sự việc chỉ dừng lại vài năm sau đó khi những nhà leo núi người Mỹ khoảng 30 tuổi đột nhiên già đi trong đêm. Móng tay họ mọc dài bất thường và tóc trở nên trắng bạch chỉ trong 2 tuần sau đó. Mặc dù hiện tượng lão hóa nhanh bất thường đó đã được nhiều người nghiên cứu, nhưng vẫn chưa thể đưa ra bất kỳ lời giải thích khoa học nào. Giải thích duy nhất được tìm thấy trong các văn tự của Tây Tạng nói rằng ngọn núi được bảo vệ bởi các vị thần siêu nhiên có khả năng thay đổi thực tại và thời gian. Đương nhiên, khoa học hiện đại không công nhận những điều mang tính tâm linh như núi thần, nhưng không ai có thể xác minh được những điều đã xảy ra chính xác hay không, ngoại trừ lời kể của hàng chục người từng cảm nhận năng lượng mạnh mẽ và có những trải nghiệm thần bí khi đến gần ngọn núi. Điều đó cho thấy các truyền thuyết thần thoại không hoàn toàn là sự hư cấu tưởng tượng vô căn cứ của người cổ đại. Năm 2007, nhà leo núi người Nga Sergei Kristikov sau khi thất bại trong cuộc khám phá núi Kailash đã kể lại rằng: tôi là người có kinh nghiệm leo núi, tôi đã thực hiện hàng chục chuyến thám hiểm tới đỉnh núi Himalaya, nhưng những gì chúng tôi trải qua ở ngọn núi này vượt
quá sự hiểu biết của tôi. Khi đến trước ngọn núi linh thiêng được cho là bất khả xâm phạm ấy, tôi cảm thấy yếu đuối trước sự vĩ đại của nó và sợ rằng sẽ giống như những người đi trước, bị hạ gục bởi phép thuật của nó. Sau khi đi lên, cả tôi và các thành viên khác trong đội bắt đầu kêu than đau đầu dữ dội. Chúng tôi nghĩ nguyên nhân có thể là do thiếu oxy lên đến độ cao tương đối. Vài giờ sau, chân chúng tôi nặng như đeo chì và tôi gần như chỉ có thể bò. Tôi cảm thấy vô cùng mệt mỏi, rồi đột nhiên bị ám ảnh bởi ý nghĩ mình không có bổn phận ở đây, cần quay trở lại ngay. Tôi bắt đầu thông báo cho những người đồng hành quyết định quay lại bằng mọi giá. Ngay khi bắt đầu đi xuống, tôi cảm thấy như được giải thoát. Cơ thể trở nên thoải mái, các cơ dễ chịu đi. Tôi cảm thấy bước đi như không trọng lượng. Một năng lượng mạnh mẽ tốt lành bao trùm toàn thân tôi. Mặc dù chuyến đi thất bại, nhưng tôi cảm thấy hạnh phúc hơn bao giờ hết. Tôi tin rằng những lời cảnh báo trong các văn tự của Tây Tạng không chỉ là chuyện tưởng tượng và những trải nghiệm mà hàng chục nhà leo núi đã trải qua trong nhiều năm qua, không chỉ là trùng hợp. Cổng thần kỳ thứ 7. Theo các học thuyết hiện đại, núi Kailash rỗng và đại diện cho cánh cổng thứ 7, nơi các nhà hiền triết vĩ đại cai quản thế giới. Giáo sư Ernst Mudashev là một bác sĩ nhãn khoa được biết đến ở Nga vì những lần thâm nhập bất thường vào Tây Tạng. Vài năm trước, ông cùng một số chuyên gia về địa chất, vật lý và thám hiểm hang động đã thực hiện một chuyến thám hiểm đến Tây Tạng trong nỗ lực giải mã những bí ẩn trên núi Kailash. Họ dừng lại trong vài tháng dưới chân núi, nghiên cứu và lập bản đồ khu vực, thu thập những truyền thuyết và lời chứng dị thường về các hiện tượng xảy ra xung quanh ngọn núi. Ernst Mudashev kể, trong màn đêm tĩnh lặng thường có những âm thanh thở hổn hển kỳ lạ dường như phát ra từ trong lòng núi. Một đêm nọ, cả tôi và đồng nghiệp nghe thấy rõ ràng tiếng một hòn đá rơi mà chắc chắn phát ra từ bên trong ngọn núi. Tôi tin chắc rằng núi Kailash không phải hình thành từ địa chất tự nhiên mà là một kim tự tháp cổ mang những bí ẩn chưa được khám phá. Giả định này có vẻ kỳ quặc nhưng đã được xác nhận bởi các nhà địa chất từng nghiên cứu về địa hình và cấu trúc của ngọn núi. Họ xác nhận rằng ngọn núi này có hình dạng kim tự tháp và giống như các kim tự tháp lớn khác trên thế giới, có mặt bên đối diện với bốn phương Đông, Tây, Nam, Bắc. Trong một nghiên cứu sau đó, các chuyên gia thám hiểm khoa học đã rất ngạc nhiên khi phát hiện ra rằng hướng mà tượng nhân sư ở Ai Cập nhìn về chính là núi Kailash. Hơn nữa, các con số có liên quan tới núi Kailash lại là một bí ẩn cực kỳ lớn lao, và một lần nữa chúng ta lại đề cập đến con số 6666 như đã đề cập ở trên để quan sát rõ hơn về sự bí ẩn này. Theo giả thuyết của giáo sư Mudashev, độ cao ngọn núi sẽ thay đổi theo từng năm, nhưng trung bình là 6.666 mét. Giữa độ cao của núi Kailash và Bắc Cực, Nam Cực, tượng đài cự thạch Stonehenge và đại kim tự tháp Giza có một mối tương quan và sự tương đồng đáng kinh ngạc. Dường như khoảng cách giữa núi Kailash và tượng đài cự thạch Stonehenge là 6.666 km. Con số tương tự một lần nữa lại gặp lại giữa Kailash và Bắc Cực, trong khi đến Nam Cực là 13.332 km, gấp đôi quãng đường ban đầu. Những người theo thần số học cho rằng con số 6666 chắc chắn biểu trưng cho điều gì đó và không phải ngẫu nhiên được gắn với ngọn núi Kailash. Trong những năm gần đây, ngày càng có nhiều cuộc bàn luận về giả thuyết và cho rằng cách đây hàng ngàn năm, trên trái đất đã tồn tại những nền văn minh tiên tiến chưa được biết đến, và các công trình bí ẩn của thế giới như tượng đài Stonehenge, kim tự tháp Ai Cập hoặc Nam Mỹ chính là do các nền văn minh tiền sử này xây dựng. Ernst Mudashev thì vẫn giữ vững niềm tin rằng kim tự tháp Kailash ở Tây Tạng là trung tâm của những kiến trúc này và được kết nối với nhau bởi các đường hầm dưới lòng đất. Vậy là chúng ta đã cùng nhau khám phá đỉnh núi Kailash, một đỉnh núi thiêng hàng đầu của thế giới. Cuối cùng tất cả những bí ẩn kia có
phải là sự thật hay không á, thì có lẽ là câu trả lời này vẫn còn bị bỏ ngỏ nhiều lắm. Và để kết thúc video này Thủy xin phép kể lại một cái buổi trò chuyện cùng với một người em như sau. Thì người đó có hỏi Thủy rằng chị ơi, chị có biết núi Kailash hay không? Chị ơi, chị đã từng đến núi Kailash hay chưa? Thì Thủy mới nói rằng núi Kailash Thủy đã có nghe, tuy nhiên vẫn chưa có duyên để mà đến thăm núi Kailash một cách trực tiếp. Thủy có nói thêm rằng để mà kết thúc cái buổi nói chuyện về Kailash ngày hôm đấy, Thủy có nhắn nhủ rằng tất cả nó đều có một cái giới hạn. Chúng ta là những con người phàm nhân thì cũng nên để dành cái giới hạn lại cho những cái tầng cao hơn so với chúng ta. Đừng có nhất thiết phải khám phá, phải đào xới hoặc là một hai tìm hiểu cho tất cả ngọn ngành. Sẽ đến một lúc nào đó chúng ta được biết, chúng ta được nghe, chúng ta được thấy và chúng ta được hiểu. Tuy nhiên nếu như thời điểm hiện tại vẫn chưa đủ thì hãy cứ chấp nhận như nó là. Bởi vì nếu thực sự Kailash là một cái ngọn núi mà là điểm giao thoa giữa vũ trụ và trái đất thì hãy nên có một sự tôn trọng nhất định cho cái giới hạn này. Nếu mà đủ duyên thì sắp tới Thủy sẽ tiếp tục kết nối thông điệp để mà gửi đến thêm cho mọi người những nội dung liên quan đến núi Kailash. Vì dù gì đây cũng là ngọn núi gắn liền với lại đất nước Tây Tạng, là đất nước sản sinh ra cái pháp tu mật tông Kim Cương Thừa, là pháp tu mà Thủy đang được tu học. Thì hy vọng thì Thủy sẽ nhận được thêm nhiều thông tin hơn nữa để chia sẻ cùng với mọi người về kiến thức tu học, cũng như là những cái kiến thức mà khám phá ngoài tu học để mà mang đến những cái giá trị hữu ích, hỗ trợ trong quá trình chuyển hóa của tất cả chúng ta, đưa trái đất này lên một cái tần số rung động cao, để tất cả chúng ta cùng có thể bước vào một cái trái đất mới như kỳ vọng. Ok, vậy thì thời gian tới sẽ cố gắng ra thêm nhiều cái video hơn và có những cái video sẽ liên quan đến núi Kailash nhé. Vì vậy mọi người đừng có quên like comment subscribe kênh để mà cùng kịp thời đón nhận cái thông điệp mới nhé. Chúc mọi người một buổi tối bình an. Xin chào.